nơi bạn đi qua chỉ mất vài phút để ngắm nhìn, nhưng cũng có những nơi nếu hiểu được câu chuyện phía sau, bạn sẽ nhớ mãi. Hôm nay mình đang có mặt tại một di tích lịch sử nổi tiếng ở An Giang. Thoạt nhìn nơi đây chỉ là một ngôi dinh cổ khá yên bình, nhưng hơn 150 năm trước, cái tên này lại được gắn liền với một trong những cuộc khởi nghĩa chống thực dân Pháp đầy bi tráng ở vùng Tây Nam Bộ. Đây cũng là nơi người dân tưởng nhớ Đức Cố Quản Trần Văn Thành, vị anh hùng đã lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Láng Linh, Bảy Thưa cho đến hôm nay. Cuộc đời của ông vẫn còn nhiều điều khiến người ta nhắc đến, đặc biệt là câu chuyện về những ngày cuối cùng vẫn còn ở phủ màu huyền thoại. Bên trong còn lưu giữ những dấu tích nào của lịch sử. Hôm nay mình sẽ cùng mọi người khám phá từng ngóc ngách của nơi này và lắng nghe câu chuyện về một người anh hùng đã đi vào ký ức của người dân An Giang. Hiện tại tôi đang ở Dinh Sơn Trung. Đây là một nơi di tích lịch sử nổi tiếng ở An Giang. Xung quanh toàn là những cánh đồng lúa rất là xanh. Đây là một nơi di tích lịch sử nổi tiếng ở An Giang. Và hàng năm, thậm chí là hàng ngày các bạn, người ta vẫn đến đây, người ta hành hương rất là nhiều. Đền thờ Tổ quốc. Phía sau này là người ta xây 8 con rồng. 4 con màu vàng và 1 con màu xanh, 1 con màu đen. Nơi đây là đền thờ Tổ quốc. Vô tư chí công, liêm chính cần kiệm. Phía bên đây là cái đền thờ chính để tưởng nhớ đến Quản Cơ Trần Văn Thành. Đây là một vị anh hùng đã đứng lên lãnh đạo khởi nghĩa chống Pháp ở miền Nam. Lúc mình vừa đến đây tầm 3 giờ mấy và đón mình bằng một cơn mưa tầm tã. Và hiện tại nó mới ngừng mưa chút xíu thôi. Thì mình ở đây mình mới ra mình quay cho các bạn xem được. Và đây là lần đầu tiên mình đặt chân đến và mình cảm thấy thật sự là cảnh vật ở đây rất là đẹp các bạn. Những cái nơi đền thờ và những nơi người ta xây dựng để cho mọi người tham quan thật sự ra cực kỳ đẹp. Phía dưới này là có đường đi mà như người ta chặn ở đầu kia rồi. Cái đường này rất là trơn các bạn và không có đi lên được. Bởi vì nếu mà đi thì sẽ đi trên cái cầu này thôi. Phía bên đây là người ta làm một con đường và có hình giống như một con rồng vậy đó. Đền thờ Cha Lạc Long Quân. Ở bên đây người ta làm một cái đền thờ nhỏ có rào kính lại nha, không cho mọi người vô đây. Để tên là đền thờ Lạc Long Quân. Ở đây người ta làm 2 cái bãi xi măng. Phía sau là cánh đồng lúa xanh mướt luôn nè các bạn. Phía trên đây là người ta vẽ nói về truyền thuyết Âu Cơ Lạc Long Quân. Phía dưới xíu thì người ta vẽ, theo mình nghĩ đây là Quản Cơ Trần Văn Thành. Và đây là cuộc khởi nghĩa chống thực dân Pháp. Phía bên đây là để đền thờ Cha Lạc Long Quân. Thì bên đây chắc chắn là đền thờ của mẹ Âu Cơ rồi. Đây là đền thờ mẹ Âu Cơ. Đây là khu vực phục dựng lò rèn Bảy Thưa, một địa điểm có vai trò quan trọng trong căn cứ kháng chiến của Quản Cơ Trần Văn Thành. Theo các tài liệu lịch sử, sau khi xây dựng căn cứ Láng Linh Bảy Thưa, nghĩa quân đã tổ chức rèn đúc nhiều loại binh khí để chuẩn bị cho cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp. Ngày nay, những bức tượng được phục dựng tại đây giúp du khách hình dung lại khung cảnh các thợ rèn đang chế tạo vũ khí ngay trên nền lò rèn cũ. Dù không còn nghe tiếng búa vang hay nhìn thấy ngọn lửa đỏ rực như hơn 150 năm trước, nhưng nơi đây vẫn gợi nhắc về một thời kỳ đầy gian khó, khi nghĩa quân phải tự rèn vũ khí, tự xây dựng căn cứ và kiên cường chiến đấu để bảo vệ quê hương. Cái chỗ này là nơi người ta trưng bày mấy cái di tích lịch sử ngày xưa. Đây là những cái rỉ sắt ta làm lò rèn. Và còn lại, đây là những cái mảnh sành. Mấy cái này gần giống như là đồ cổ vậy đó các bạn. Đây là những mảnh chén sành. Ngang qua con kênh Ba Thê, đó là đền thờ bà cố Nguyễn Thị Hạnh các bạn. Và ở đây người ta xây một cái tháp rất là cao. Mình sẽ vô quay cho các bạn xem. Ở đây thì khi mà mình vô mình phải bỏ dép ở ngoài nha. Nơi này là đền thờ bà cố Nguyễn Thị Hạnh, nghĩa binh gia nghị. Người ta xây cái tháp này là để đền thờ anh hùng dân tộc.
hành lang người ta làm một cái lá sen búp nha. Ở dưới này người ta trồng rau đây. Golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Nơi đây có đặt đền thờ và cái bài vị để chữ 18 đời vua Hùng. Phía sau này là người ta có vẽ hình 18 vị vua Hùng ở đây. Vua Hùng vương thứ nhất Kinh Dương Vương, đến vua Hùng vương thứ 18 Hùng Duệ Vương. Mỗi nơi đều có một cái nội quy. Bây giờ mình sẽ xem cái nội quy của người ta như thế nào nha. Ở đây mình thấy cái quy định thực tế nhất, đây là quy định số 6 nha các bạn. Đó là không tham gia vào các hoạt động mê tín, đồng bóng, cầu cơ, xem bói, sóc quẻ, nhờ thầy cúng dùng tà thuật hay các thành viên mê tín dị đoan khác. Bây giờ là ở nay ngày thường các bạn, hình như ngày thường là người ta khóa không cho đi lên, không cho đi lên phía trên rồi, khóa hết rồi. Ở đây thì mình chỉ có thể tham quan phía dưới thôi. Và phía ngoài này là một cảnh đồng ruộng. Không biết phía sau này người ta trồng gì. Phía xa xa đó là người ta trồng lúa rồi. Còn phía trong này nó trồng rẫy. Để mình qua đây mình xem. Ở trong cái khu vực này người ta tận dụng cái này để người ta trồng bắp nha các bạn. Sau này mấy cây bắp này lên tầm khoảng 2 mét ở trên đây nhìn sẽ rất là thú vị. Khu này cũng trồng bắp luôn. Mình lại gần mình mới biết ở đây là người ta trồng dưa hấu nha các bạn. Mấy công trồng dưa hấu rất là rộng. Đất nông nghiệp ở Việt Nam thì phải nói là bao la. Còn phía xa xa bên kia người ta là trồng lúa. Thì nếu mà các bạn có đi về An Giang hoặc đi về miền Tây thì các bạn, đây là một cái điểm mà các bạn nên ghé ngang. Khi mà đặc biệt là nếu mà các bạn đi vào những ngày lễ như là lễ Dỗ Tổ Hùng Vương hay là lễ Đức Cố Quảng Trần Vân Thành, thì ở đây người ta sẽ tổ chức những cái món ăn chay miễn phí rất là nhiều. Ở phía sau cái khu kế bên đền thờ của Trần Đức Quảng các bạn, thì người ta có giữ xe và như là những cái võng để cho mọi người có thể ngừng lại nghỉ ngơi. Ở đây thì mình đi vào những ngày thường thôi, nhưng mà mọi người đến đều rất là đông. Và hiện tại người ta cũng đang cúng bái ở trong rất là nhiều. Và đây cũng là điểm cuối và cũng là điểm có thể gọi là nổi bật và đẹp nhất ở cái khu di tích lịch sử này. Và khi đến đây á, mình thấy cảm giác rất là yên tĩnh, và xung quanh đây người ta là trồng những chủ yếu là đồng ruộng thôi. Nhưng mà mình cứ nghĩ là người ta chỉ trồng lúa. Và cho đến khi mình đặt chân đến thì mình biết là người ta ở đây người ta còn trồng cả dưa hấu nữa các bạn. Ở đây người ta trồng mấy công dưa hấu nè, rất là rộng. Đây là lần đầu tiên mình thấy người ta trồng dưa hấu nhiều đến như vậy. Ở phía trong này thì người ta cũng không thể để đất phí được. Và ở phía trong này người ta trồng là những cây bắp. Xung quanh đây người ta trồng cây bắp. Còn phía bên đó thì người ta trồng chắc là đậu nữa các bạn. Và đây là điểm cuối rồi. Mình sẽ kết thúc video tại đây. Các bạn xem video nhớ đăng ký kênh và cho mình xin một like video nha, để đón xem những video mới nhất, những hành trình mới nhất của mình. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.